Hồi nãy cô có chia sẻ ở nhà là cái xe này cô có người hỏi mua cô hả cô? Nhưng mà cô đâu có bán. Người ta trả nhiêu lượng cô? Người ta không có trả. Không có trả. Mà ý người ta nói là bây giờ thí dụ như cô muốn một chiếc xe đời mới inox đồ xịn đồ gì thì người ta chiều cô hết. Với điều kiện cô đưa người ta xe này. Dạ. Mà người ta cũng không có nói là mua xe làm cái gì hả cô? Mua xe nhưng mà ổng đưa cho mình coi cả phía ổng là viện kiểm soát đó, mình biết dạ. Không biết mua làm cái gì. Đợi ổng. Bữa ông cũng lại để ông hỏi sao chưa trả lời, con nói chưa. Dạ. Con đâu có bán thì đây ăn mở ra đi. Rồi. Ai ăn cháo lòng không? Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Phú Travel. Cả nhà mới vừa nghe thì Phú mới vừa ra cháo lòng, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn cháo lòng. Đây là một món ăn mà mình được cũng nhiều bạn đã yêu cầu, nhưng mà đến nay thì chúng ta mới có được cái món này vào trong cái menu của chúng ta. Thì địa chỉ ngày hôm nay thưởng thức là một địa chỉ rất là lâu đời, nằm ngay khu vực quận Nhất luôn. Đó là hẻm số 4 Trần Khắc Trân. Chúng ta sẽ đi đường Trần Văn Khải, chúng ta quẹo vô thì sẽ thấy được vào lúc 3 giờ rưỡi là sẽ có một chiếc xe cổ quán cháo của cô rất là lâu rồi. Thì ở đây có 2 bàn thôi, thì bây giờ chắc là giờ mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu xe cháo của cô nha. Nếu mà ai đã từng ăn qua rồi mình nghĩ là đã biết xe cháo của cô. Rồi cả nhà đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe để ủng hộ kênh. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đó, cả nhà thấy chưa? Cháo lòng hẻm số 4. Xin giới thiệu với cả nhà, đây là cô Xuân. Con chào cô. Cô ơi, thì hôm qua con có ghé là cô không có bán. Hôm qua tại cô đi về quê. Dạ. Vậy thì bây giờ là cái giờ và cái ngày bán của cô là như thế nào vậy cô? Cô cũng bán hết á. Dạ. Rằm cô cũng bán luôn. Rằm cô cũng bán luôn. Có khi nào cô có việc cô mới nghỉ. Dạ. 3 giờ rưỡi là cô bán đúng không? Tới mấy giờ thì cô sẽ dọn? Bây giờ coi như là bảo bùng này nọ nên cô hơi trễ chút, là 11 giờ mấy. 11 giờ mấy cô mới dọn? Không, 11 giờ mấy là mới hết mới dẹp á. Dạ, 11 giờ mấy là hết. Vậy đi. Quân là 11 giờ mấy. Dạ. Được biết là cái xe này rất là lâu đời rồi đúng không cô? Đúng rồi. Tính ra bây giờ là bao nhiêu năm rồi hả cô? Con tính đi là chắc cũng 60 năm á. 60 năm? Con tính đi 60 tới giờ là phải 60 năm không? Vậy, 60 năm. Vậy là từ bà ngoại bây giờ là 90 tuổi rồi. Là cái từ thời bà ngoại bán rồi truyền qua tới ba mẹ rồi mới tới cô. Bà ngoại rồi đó. Cô nãy lên xong rồi tới anh. Rồi coi như là giờ cô là cháu nhất á. Dạ. Cô là Út á. Nhau luôn. Nhưng mà coi như là mỗi năm mình để tân trang đó con thấy không? Dạ. Đây là cô đang cắt lưỡi đúng không cô? Lưỡi hả? Con mua về cô làm đâu có mới đẹp vậy chứ, mua hàng ấy đâu có đẹp. Dạ. Về mình phải làm lại. Đây là của cô sẽ có là phèo nè, da heo nè, lưỡi nè, phổi nè, lá mía nè. lá mía.
Thịt là do người ta yêu cầu á, nạc mỡ để ăn. Thịt là do yêu cầu cô, chứ là coi như từ trước đến giờ không có thịt. Không có thịt. Hồi xưa ông bà ngoại thì không có thịt. Dạ đúng. Mà tới phiên mình là có thịt. Vậy là mới có gần đây. Cuốn họng. Tử, lưỡi. Cái giòi hình như là cô được nướng nữa phải không cô? Giòi là cô làm. Gia vị được nhồi ở trong cái giòi và đã được nướng rồi đó cả nhà. Nướng hết. Ôi. Làm hết. Lâu lắm rồi thì Phú cũng không ăn cháo lòng. Cả nhà nhìn thấy những cái giò cháo quẩy được đặt ở trong cái tủ ha, mang một cái rất là hoài niệm về tuổi ấu thơ của mình cho những cái xe như vậy. Hiện nay thì giá một tô là bao nhiêu vậy cô Xuân? Ví dụ như 2 người ăn với một tô bánh là 70.000. 2 người ăn một tô bánh là 70.000. 2 tô á, tức là 2 tô. Là mọi với một tô bánh của 2 phần là 2 người á. 70.000. Dạ, còn nếu như một người con nè, bây giờ là 35 và một dĩa bánh kèm hay là có dĩa bánh luôn. Dạ. Mà dĩa bánh nhỏ. Dạ, tức là trong cái phần 35 đã có kèm dĩa bánh. Đã có một dĩa bánh. Dĩa bánh nhỏ. Dạ rồi. Cô chia sẻ con sơ thôi, con không có cần hỏi sâu đâu. Đúng ra cái tính của cô thì thiệt tình. Dạ. Nên nhiều khi cô hay nói thiệt cái ra mình quên luôn á. Dạ. Không sao. Dạ đúng rồi, quyết quyết là một chuyện nhưng mà còn phải do cái người nấu như thế nào nữa. Rồi, con phải chịu khó làm nữa. Dạ. Chứ không phải đâu phải biết công thức là làm được đâu. Cái này là coi mình nấu khó không cô hay chuẩn bị sớm không? Sớm chứ cũng phải lâu á. Từ mấy giờ cô? Ví dụ như là cô làm rồi là từ sáng là bắt đầu cô đi chợ. Dạ. Bây giờ cô không có lấy mối của người nào đó. Cô cứ đi hàng nào ngon thì là cô mua. Dạ. Đó vậy đó. Tô cháo. Là cô mua. Rồi về là bắt đầu cô làm. Giá heo cô cũng không lạng hết mỡ rồi đấy. Dạ đúng rồi. Cô làm cô khác thì con. Mình xem nè. Cái nồi cháo nè cả nhà, nhìn cái nồi cháo rất là cổ. Cháo này chắc cô cũng có rang đúng không cô? Không. Không rang. Có nơ thì rang, như vậy là của cô là không có rang. Mà gạo của cô là gạo ngon. Dạ. Gạo mà ở nhà cô ăn cơm luôn á. Cho nên nó mới đã ngon vậy. Cô bán không có phân biệt, mình ăn thì cũng như người ta ăn. Dạ. Nên là gạo cô làm luôn, chứ rang luôn chứ không có mà. Cái gạo cô nấu cơm là cô nấu luôn. Dạ. Không có phân biệt là gạo ngon gạo dở. Đó. Tô 35.000 là có đầy đủ tất cả luôn hả cô? Đầy đủ cái bánh. Cái giò là cô làm. Nhìn cái giò ngon quá. Nó mía. Phổi năm thầy dạy võ thích ăn lắm. Tại vì phổi cô làm nó không có tanh. Dạ. Phổi mà con biết làm đã tanh lắm. Đó, xong một tô. Bánh này thì ví dụ mình bán riêng là một cây vậy là bao nhiêu cô? 7.000. 7.000 một cây. Cái giò cháo quẩy này nó dài. Nhưng mà giò quẩy này không hút dầu nha. Dạ. Chỗ cô lấy là nó không bao giờ. Con thấy nó cũng khô nè. Nó không có dính dầu mới người ta thích lắm. Nhìn nó ngon đó. Này ăn với bánh canh nữa cũng đã lắm đó. Đường. Cái này thì cái này chia sẻ đâu có sao đâu đúng cô? Cái giờ trường này là mình cô nhồi thịt hay là nhồi gì vô? Nhồi thịt thôi. Dạ. Nhưng mà cô xài sang nha. Cô không có làm bằng 3 cái ruột. Dạ. Mà cô làm bằng cái phèo này luôn nè. Trời. Lấy thôi heo này luôn. Con thấy nó đâu có bự. Dạ. Cô làm bằng này luôn á. Đây là nhồi thịt phèo. Con thấy là cái này không có rau ở trong. Không, thịt không. Ở đây là thịt không luôn. Thịt không. Tôi cắt tôi để đó luôn. Ôi, nhìn ngon quá. Mấy cái này bán lẻ thì sao cô? Ví dụ khách ăn mà muốn ăn thêm một dĩa lòng. Dạ. 2 người thì là 60.000. 60.000. Làm một dĩa lòng 60.000 cũng đầy đủ. Là có đầy đủ đồ ăn luôn. Rồi, bây giờ cô Xuân làm cho con một tô trước. 35.000. Đồ ăn thêm 30.000 cho cả nhà ai mà thích ăn nha. Nếu mà giờ trường muốn ăn là 20.000. Cô cũng có bán. Cô làm một dĩa 30.000 cho một người là đủ thứ. Dạ 35. Đúng rồi, một tô cháo là 35 đúng không cô? Cháo 35. Trời ơi, nhìn cái nồi, nhìn những vật dụng này nó rất là, con thấy rất là thích luôn á.
Hồi nãy cô có chia sẻ ở nhà là cái xe này cô có người hỏi mua cô hả cô? Nhưng mà cô đâu có bán. Cô người ta trả nhiêu lượng cô? Người ta không có trả. Không có trả. Mà ý người ta nói là bây giờ thí dụ như cô muốn một chiếc xe đời mới hay nóc đồ xịn đồ gì thì người ta chiều cô hết. Với điều kiện cô đưa người ta cái xe này. Dạ. Mà người ta cũng không có nói là mua xe làm cái gì hết cô? Mua xe nhưng mà ổng đưa cho mình coi cả phía ổng là việc kiểm soát hết rồi. Dạ. Không biết mua làm cái gì. Đợi ổng. Bữa ông cũng lại để ông hỏi sao chưa trả lời, con nói chưa? Dạ. Con đâu có bán thì cho ăn mở đi. Rồi. Nhìn kỹ cả nhà xem, nhìn kỹ những cái thịt, những cái phèo được cô làm rất là kỹ. Nhìn nó ngon mắt lắm. Có một mình cô đứng bán đó hả cô? Chiều á mà có khách đông thì có cái cô nãy đó. Dạ. Mà con cũng thấy là ở đây mình bán cũng chỉ có 2 bàn để ngồi thôi đúng không? Chừng nào đông thì để thêm, con giờ để nhiều quá mấy công an khốt á. Dạ, nói chung là để được. Chiều tối sẽ chắc là sẽ để xong được rồi ăn xong rồi mình thun lên. Dạ. Tiêu đó 35.000. Rồi, đúng chuẩn cho con rồi đúng không? Cô đâu có khuyến mãi gì cho con đâu đúng không cô? Này cô bán đúng con đúng không? Cô có khuyến mãi không vậy? Vậy là có khuyến mãi hả? Chết rồi. Cô khuyến mãi cái gì vậy để cho mọi người nói chung là cái tô hồi nãy á, cái tô hồi nãy của khách á là đúng đó. Cái này là có khuyến mãi nha cả nhà. Dạ, bởi con mới thấy nó nhiều hơn, con mới hỏi tại vì con sợ cô biết không? Có nhiều người ta xem á tới ăn không có đúng cái tô của con á, người ta thấy ít hơn á. Cô làm cái tô cháo rất là ngon. Dạ. Rồi, nói chung là mọi người theo cái tô mà hồi nãy là anh kia ăn đó nha. Vậy nó sẽ không có lầm. Cứ coi như tô này luôn đi. Rồi vậy đi. Sao đâu, tô rất là ngon mà. Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ đã đến giờ chúng ta thưởng thức rồi. Xin chia sẻ lại nha, là một tô cô bán là 35.000. Thì cái tô này cô có được khuyến mãi một tí xíu, cho nên cả nhà đừng có thấy nó nhiều hơn nha. Rồi thì giờ bán của cô là từ 3 giờ rưỡi đến khoảng 11 giờ tối. Cô không có nghỉ ngày nào hết, kể cả ngày chay, trừ khi nhà có việc bận. Thì cả nhà có thể thấy chiếc xe của cô cũng cổ, ngay cả cái ghế nhựa mình đang ngồi cũng là dạng kiểu xưa xưa. Và đây bình nước mắm rất là vui, kèm theo đó là một cái chai nước ngọt huyền thoại xá xị Trương Dương, chai Mỹ nha, chai Mỹ mới ngon nha. Rồi bây giờ cha Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức cháo lòng mùa xuân. Vô chai nước mắm nha. Đó phải vậy. Ba xử ý khá là rườm rà. Vậy nó mới vui. Đó. Dài. Hủ ớt nè. Đã mắt lắm luôn cả nhà. Chắc là cay lắm. Cho vô đi bạn ơi. Tí không, rồi cãi đi. Rồi đó. Rồi. Vậy lên. Ăn cái này phải có ăn có gừng vô. Cả nhà nhớ xin cái chén này nha. Thì khi tại vì ở ngoài cô không có để á, mình sẽ bỏ gừng vô là mình bỏ nước mắm vô. Rồi cháo nè, cháo cô làm sẽ là có lỏng nước như vậy, mình húp nước chứ nha. Cái nước của cô nó sánh, nó sệt sệt. Đây, múc hạt cháo. Cái hạt cháo á, nó bung xốp thơm cả nhà. Đây. Có một điều lưu ý cháo lòng cho cả nhà nha. Ai mà đang đừng nghĩ là ăn cháo, tức là những lúc mà mình bệnh chúng ta ăn cháo nó sẽ tốt. Riêng cái món cháo lòng là ai đang yếu trong người hoặc là đang bệnh đó là không nên ăn cháo lòng nha cả nhà. Nó sẽ bị nặng hơn đó. Mời lắm. Chấm miếng huyết nè.
Nước mới mềm đúng không nè. Quên rồi quay rồi nói bỏ cái này vô. Khô lắm, đúng là khô nha. Cái loại này bỏ vô ăn mới ngon. Diêm nữa xuống. Rồi để mình đây cái phèo mình phải ăn không nha. Phèo làm sạch nó luôn nên không có bị đắng. Đây là miếng da heo. Chấm chưa rồi chấm nước mắm thôi. Bây giờ mình múc ít nước mắm bỏ vô nó đậm hơn. Rồi thấy có nhiều người ăn cháo lòng á bỏ muỗng ớt vô đây nè, cái tô đó họ đỏ lừ luôn. Mình cũng thử bỏ miếng cho nó ngon. Đây cái miếng dồi. Giờ thịt nè. Thơm á. Cái da ngoài nó được cháy á cả nhà, cái mùi. Và ở trong cái thịt nó giống như là thịt ăn vậy, mấy mình nhai thịt heo quay á, nó giòn giòn, nó sạch. Đồ cháo lòng. quá trời. Lá mía. Cháo tồn tại lâu lắm rồi đó, 60 năm. Giờ ngon quá. Hồi nãy mình mới nói là người yếu không được ăn, mình đang có chút gọi là cảm này, ăn không biết sao đâu. Chắc không sao đâu. Khó biết liền không? Khó mới biết liền. Mình nghĩ là do cái này theo mình biết chắc là do ăn cháo lòng mình nó sổ á, mà người đang yếu á thì mình sổ nữa là cái cơ thể nó yếu hơn cho nên dễ nó sẽ không có tốt. Đúng không? Rồi, làm miếng đầy đủ nha cả nhà. Rồi, đây coi. Xuân có bán thịt luôn. Cháo lòng thường không có bán thịt. Phèo. Không hết vô hả? Ừ. Đâu chấm đâu không? Chấm chút xíu. Chấm luôn hả? Bỏ miếng gừng lên cho nó ấm bụng. Rồi. Nhanh lên mưa tới. Tư. Mưa tới tranh thủ ăn. Rồi giờ chào kết cả nhà luôn. Hết rồi cả nhà. Rồi, một tô 35.000 của cô Xuân. Ai thích món cháo lòng ở gần đây gọi là chiều tối mà đi ngang có đói bụng mà thèm cháo lòng thì ghé xe cháo lòng hẻm số 4. Tên thương hiệu là cháo lòng hẻm số 4 chứ trước giờ nó cũng đâu có cái tên nào đâu hả cô Xuân? Hẻm số 4 Di Quốc Dịch. Rồi cô Xuân bán nha cả nhà. Rồi với rất nhiều loại nguyên liệu cho cả nhà. Nếu mà ai thích ăn thêm cái nào thì mình có thể nói để cô làm.
Và đặc biệt thì như nãy cả nhà ăn, cả nhà thấy Phú ăn thì là cái cháo cô bán em Phú là sẽ nó hơi loãng loãng dạng có nước một tí xíu. Nếu mà ai mà thích ăn đặc thì cứ nói cô sẽ múc ở phần dưới lên thì nó đặc hơn. Nhưng mà thường Phú đa phần Phú thấy là nhiều người thích ăn dạng loãng như vậy hơn, nó sẽ không có ngán. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những nếu hấp dẫn kế tiếp nha. Cảm ơn cô Xuân. Rồi, con chào cô.